để cho nó nằm cho đã đó, rồi nó xé nó phá tùm lum tà la, xé tanh banh hết. Đây là mấy đứa này mới lau nhà xong luôn, nát tan hết luôn. Giờ là tập trung ăn chơi rồi chứ đâu có làm gì nữa, giờ chỉ chờ cơm thôi. Nghe không? Châu lại biểu hả Châu? Trời trời ơi, gấu nè, nghe không? Ba này ba nặng quá nha. Gấu. Cứ có cái chỗ ngủ cái dành đó. Mình đi ra thì hết nạnh, mà mình đứng ở trong đó là nó có nạnh nha, nó sủa hoài. Đây còn hai đứa này. Gái ơi, gái này làm gì buồn thiêu con hả? Làm gì buồn thiêu à? Này nữa, mặt dính gì đây? Ý, quá chị dơ, bữa hết rồi nó bị lại cái đầu chọc lóc nữa kìa. Bà này chuyên môn nạnh mà ăn uống rồi ổn dữ lắm. Chứ tới giờ ăn là ba vô thau cơm nằm trong á, không cho con nào ăn hết. Hết sợ cay rồi. Đây ông này nay đỡ rồi nè, đỡ bệnh rồi nè. Đây, đỡ bệnh rồi nè. Nay lanh rồi, đi sửa lộn rồi. Ăn no rồi. Cơm no rượu sai hết rồi. Đây nữa. Mới dọn dẹp xong là ị cho một đống nữa kìa. Đó, coi được không? Coi tôi đánh đòn được chưa? Bà này thì không cho ra ngoài cái đi cà khịa mấy đứa kia, không phải nhốt vô lại chứ không ấy là nó đi nó cà khịa nữa là mệt nữa. Đóng lộn tối nha. Đây. Ba Lan rồi nghe chưa? Không có dành chỗ nằm đó, có cái chỗ nằm cái dành lộn biết vậy đó. Tấm niệm này nó dành luôn, giờ nó đâu cho đem đi chỗ khác đâu, đem đi chỗ nào là nằm chỗ đó, mà nằm mấy chỗ khác thì mấy con kia cắn. Rồi tên gì không tên, tên khoai lang, tên gì kỳ cục. Mình đi đâu anh đi đó rồi. Bây giờ cũng mệt mỏi với cái này lắm, nhiều khi tối mình lên nhà nó cũng đi theo lên. Lên nhà thì nó y tùm lum trên nhà hết, bắt đầu dọn dẹp, dọn xong cái là lát hồi dọn quay qua quay lại dọn tiếp. Mệt cực kỳ mấy đứa này luôn. Thôi nè có cái đầu heo gặm hoài, hồi chiều kiếm tiền tôi mua cho mấy cái nữa. Thôi đó, mình không vô cái thì nó im ru, mình vô cái nó sủa âm lên. Dẫn Kiểu ơi, hỏi mà con còn lì không? Lì là ăn cây nha con, lì biết là ăn cây nha không? Hết què. Dẫn xong cái quạo đó, dẫn xong cái quạo đó.
Video mình chủ yếu là quay tụi nhỏ cho mọi người xem thôi, coi sống nó như thế nào thôi. Ta nói chung cái mùa này mùa dịch không đi cứu hộ được nhiều, không có video gì mới cho mấy bạn xem. Cũng mong các bạn ủng hộ cho tụi mình để có thêm để làm mấy video tiếp theo quay cho mấy bạn coi về cuộc sống của tụi nhỏ nha. Mình chúc bạn chống dịch tốt và giữ gìn sức khỏe nha. Cái gì mình quay tụi nhỏ cho mình xem tiếp.